Đừng nhìn cuộc sống êm ả bình yên như tiên cảnh mà nghĩ rằng cuộc đời Lý Tử Thức cũng trôi qua nhẹ nhàng như thế. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ít ai biết được, để trở thành Lý Tử Thức như ngày hôm nay, cô đã phải đánh đổi và hy sinh rất nhiều. Trước sự bình yên tĩnh lặng là chuỗi ngày tháng sóng gió, thăng trầm Lý Tử Thức, sinh ngày mùng 6 tháng 7 năm 1990, là người Miên Dương, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Cuối năm 2016, đầu năm 2017, Lý Tử Thức bất ngờ nổi lên như một hiện tượng khi được phát hiện là chủ nhân của loạt video cổ phong mỹ thực gây sốt trên mạng xã hội Trung Quốc. Từ đó cô trở thành blogger nổi tiếng và được nhiều người hâm mộ. Tính đến thời điểm hiện tại, tài khoản Weibo của Lý Tử Thức có gần 17 triệu lượt người theo dõi. Đây là một con số không kém cạnh gì với những nghệ sĩ nổi tiếng ở đất nước đông dân như Trung Quốc. Ban đầu, Lý Tử Thức chỉ đăng tải video ẩm thực của mình lên trang cá nhân Weibo nhưng không ngờ đã tạo được hiệu ứng thành công không ngờ. Năm 2018, Lý Tử Thức mạo muội tạo kênh riêng trên trang YouTube và nhanh chóng nhận được nút vàng với hơn 3 triệu lượt người theo dõi dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây được coi là thành tích đáng để của Lý Tử Thức khi điều này không phải ai cũng làm được vì YouTube không phải là kênh mạng xã hội chủ lực tại Trung Quốc. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau tất cả, Lý Tử Thức không chỉ đơn giản chiếm được tình cảm của người hâm mộ tại quê nhà mà những video của cô còn khiến cộng đồng mạng quốc tế đón nhận. Những ngày đầu ra mắt, Lý Tử Thức khiến mọi người ngẩn ngơ trước hình ảnh thiếu nữ thôn quê xinh đẹp sống ẩn dật giữa chốn rừng núi, tự mình làm những món ăn dân dã, trải qua những ngày tháng bình bình yên yên. Khi mà xã hội hiện đại đang ngày càng thay đổi, con người bị cuốn vào cuộc sống tất bật vội vã, thì lối sống thảnh thơi lánh xa bụi trần của Lý Tử Thức lại là niềm ao ước của nhiều người. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng, trước khi có một cuộc sống như thế này, cô đã phải trải qua tuổi thơ cơ cực, không mái ấm gia đình, phải xin ăn từng bữa mới có được Lý Tử Thức như ngày hôm nay. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không như những đứa trẻ khác, Lý Tử Thức lớn lên trong gia đình không có tình thương của bố mẹ. Người dành hết tình yêu thương cho cô chính là ông bà nội. Từ bé, Lý Tử Thức chưa từng được bố mẹ yêu thương, thậm chí cô còn bị mẹ kế đánh đập hành hạ. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trên trang cá nhân của mình, Lý Tử Thức không nói rõ vì sao không ở với bố mẹ, nhưng cô đã nói về ký ức ám ảnh lúc 6 tuổi khi cô bị mẹ kế đối xử tàn nhẫn như thế nào. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi còn nhớ, mẹ kế đã từng dìm đầu tôi xuống khe nước rồi đánh đập thừa sống thiếu chết. Mỗi ngày tôi đều phải chịu đòn, không có ngày nào mà tôi không khóc. Cũng chính từ lúc đó, tôi tự nhủ rằng, đời này chẳng cần bố mẹ nữa, tôi chỉ kính trọng và quan tâm duy nhất người đã cứu lấy mạng sống của tôi, Lý Tử Thức chia sẻ trên Weibo. Ân nhân mà Lý Tử Thức nói đến chính là bà nội. Cô trải lòng rằng, ngày tháng đen tối sống cùng mẹ kế cũng không kéo dài vì ít lâu sau, bố cô qua đời, cô về sống với ông bà nội. Gia đình Lý Tử Thức ở vùng quê nghèo, mọi thứ đều thiếu thốn, thế nhưng ông bà nội chưa bao giờ để cô phải chịu khổ mà luôn bù đắp tình thương mà cô đã thiếu thốn. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Năm 14 tuổi, gia đình ngày càng khó khăn, Lý Tử Thức phải bỏ học lên thành thị kiếm sống. Từ năm 2007 đến 2013, Lý Tử Thức làm dây di tại quán bar, nhưng được một thời gian, cô cảm thấy nghề này không thể đem lại niềm vui cho mình dù kiếm được thu nhập cũng kha khá. Trong khoảng 6 năm làm việc từ bồi bàn đến dây di trong quán bar, tôi mới thực sự biết điều mình muốn làm là gì. Lý Tử Thức trả lời trên Weibo bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Lý Tử Thức chia sẻ về việc mình từng làm dê di ở quán bar được 6 năm. Đối với cô, những ồn ào phố thị không phải là niềm hạnh phúc của mình. Sau tất cả, sự yên bình bên ông bà nội mới là điều mà cô khao khát có được. Năm 2012, sau khi ông nội qua đời, Lý Tử Thức cũng bỏ nghề dê di, quyết định về quê sống cùng bà nội và chăm sóc bà qua ngày bất chấp điều kiện kinh tế sẽ khó khăn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cũng từ giai đoạn này, những video ghi lại cuộc sống bình dị nơi làng quê nghèo được ra đời. Cuộc sống khó khăn thiếu thốn đã làm nên phong cách ẩm thực cho Lý Tử Thức. Khi được mời tham gia chương trình Tôi là thực thần, Lý Tử Thức đã chiêu đãi ban giám khảo bằng một món ăn dân dã mang tên Thượng Phương Ghe Tôm, được thừa kế bí quyết từ ông nội. Cô nói, ông tôi là một đầu bếp, trước khi không có ai trông nom, tôi đã tự mình đi theo ông phụ thổi lửa, nhóm bếp. Có một lần cô được nhìn thấy ông làm món ăn này, nhưng lúc ông không để ý để trộm ăn một miếng và cảm nhận được mùi vị tuyệt đỉnh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bởi vì lúc đó nhà nghèo, tôi chưa từng biết đến đồ ăn ngon bao giờ, nên cảm giác khi đó chỉ biết là rất ngon. Sau này tôi muốn nấu ăn cho ông nhưng không còn cơ hội nữa. Bà nội là nguồn động lực duy nhất giúp Tử Thức có được cuộc sống như ngày hôm nay. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ở với ông bà từ nhỏ nên Lý Tử Thức đã học được nhiều điều từ cuộc sống thôn quê. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông đã dạy cô cách nấu ăn, trồng trọt và làm ruộng. Nhờ vậy, khi quay lại quê nhà, Lý Tử Thức bắt đầu mày mò, tự thực hiện một số video hướng dẫn công việc đồng áng hàng ngày và tạo được nhiều sự chú ý. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ban đầu, Lý Tử Thức làm video dạy mọi người cách nhuộm vải bằng vỏ nho. Dần dần cô gái Tứ Xuyên bắt đầu nảy ra ý tưởng làm video nấu ăn theo kiểu truyền thống, dùng những ngón nghề mà mình thành thạo nhất để làm nên một video hoàn chỉnh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ban đầu, một mình Lý Tử Thức tự thân vận động, tự làm tất cả mọi thứ. Sau này, mới có thêm người phụ quay và làm hậu kỳ. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhìn đơn giản, nhưng có những video được quay đi quay lại hơn 20 lần. Lý Tử Thức tự mình làm hết mọi việc. Xem những video của Lý Tử Thức, nhiều người có thể thấy được cô gái mỏng manh của Tứ Xuyên không nề hà bất cứ công việc nặng nhọc nào, từ việc đào đất, xây bếp, làm những món đồ trang trí nội thất bằng gỗ, bằng tre. Trước những hình ảnh này, không ít người nghi ngờ đó là chị tiểu xảo, và Lý Tử Thức không ngần ngại khoe bàn tay thô ráp khi tự mình làm những việc đó. Lý Tử Thức thường không lên kế hoạch cụ thể rằng mình sẽ quay video gì, mà cô sẽ đi dạo xem trong vườn vào thời điểm đó có hoa gì nở, quả gì chín, rồi mới suy nghĩ chủ đề thích hợp. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để miêu tả về bản thân mình, Lý Tử Thức tự nhận cô có 3 đặc điểm đáng chú ý, chính là cố chấp, điên và chịu khổ. Sinh ra và lớn lên trong hoàn cảnh khó khăn đã giúp Lý Tử Thức tự rèn luyện chính bản thân mình. Khi gặp thử thách, cô không thể mong có ai đó cho mình một hướng giải quyết mà chỉ biết dựa vào bản thân mình. Lý Tử Thức cho biết, nguồn động viên to lớn nhất trong cuộc đời của cô chính là bà nội. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cô vốn là người sống lạc quan, hay nghĩ về điều tích cực, nhưng có đôi lúc cũng không tránh khỏi những cảm xúc hỗn độn. Những lúc như thế, Lý Tử Thức chỉ cần ôm bà và khóc một trận thật lớn thì mọi thứ sẽ tan biến và tiếp tục cuộc sống của mình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà chính là trụ cột tinh thần duy nhất của tôi. Điều tôi cần làm bây giờ chính là chăm sóc bà thật tốt và cùng bà sống qua ngày thật bình yên. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều lúc cuộc sống nổi tiếng của tôi đã đem đến nhiều rắc rối cho bà, đó là điều mà tôi chưa bao giờ muốn. Lý Tử Thức trải lòng. Một số người khi xem video của Lý Tử Thức đã thốt lên rằng,
cuộc sống của tôi mới thực sự bình yên làm sao khi xem những video như thế này. Chỉ như vậy thôi cũng đủ để mọi người thấy được rằng, trong từng video của mình, Lý Tử Thất đã đặt cảm xúc của mình vào đó. Trước hết là sự bình yên dân dã qua từng nguyên liệu trong món ăn, tiếp theo đó là sự tỉ mỉ, chăm chút như cảm giác xoa dịu sự mệt mỏi mà chúng ta phải đối mặt hàng ngày. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau tất cả, những video ẩm thực của Lý Tử Thất đều hướng đến giá trị chân, thiện, mỹ, giúp con người ta hướng đến một cuộc sống yên bình, không hối hả, gạt bỏ những cảm xúc tiêu cực mà chỉ hướng về thiên nhiên cùng những tình cảm đẹp nhất trong tâm hồn. Và trong mỗi món ăn mà Lý Tử Thất mang đến sẽ giúp bạn có thể cảm nhận được một câu chuyện, một thứ tình cảm hoặc một hồi ức vui buồn. Đó chính là thứ giá trị tuyệt vời mà một món ăn có thể mang đến. Nhiều người biết rằng, niềm hạnh phúc trong cuộc sống đôi khi không phải là tiền bạc hay những vật chất xa hoa mà chính là ẩm thực. Cũng giống như việc Lý Tử Thất làm món ăn thượng phương ke tung trong chương trình Tôi là thực thần. Khi ban giám khảo thưởng thức, họ không chỉ thấy ngon mà còn cảm nhận được tình cảm dạt dào cùng những ký ức đẹp mà Lý Tử Thất dành cho ông nội của mình. Tổng hợp, cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân